가방에서 좀. Nói thiệt nha, chuyến này tụi mình không có lên kế hoạch gì hết. Kiểu, không có gì luôn. 코리아. Sáng dậy cái quăng đồ lên xe, chạy thẳng xuống miền Nam. Không lịch trình, không khách sạn, không gì hết. Chỉ có mình, vợ mình, với bình xăng đầy. 있어. Mà nói thiệt nha, 몰라. đó là kiểu đi chơi mình khoái nhất. 지나가는데 나도 몰라. 내겐 저기 가면 Nên kế hoạch, gọi cho sang vậy thôi, là đi tông riêng. Cái thành phố cảng nhỏ đẹp dã man ở bờ biển phía Nam, cách Seoul cỡ 4 tiếng rưỡi. Trời ơi, nhìn cái thời tiết này nè. Trời xanh, nắng vàng, mùa thu đỉnh luôn. 뭐가 많이 Vợ mình cứ nói hoàn hảo quá trời. Mà đúng thiệt, 타고 내가 tụi mình đang phê phê thả trôi trên cao tốc nè. 에 내가 Tới nơi rồi. Đây là tông riêng. Người ta kêu nó là Naples của Hàn Quốc. Nhìn cái cảng này phát là hiểu liền. Mà trước khi đi tham quan, tụi mình có việc phải lo trước cái đã. Có một món ở đây nhất định phải ăn. Tụi mình đang quyết đi kiếm cho ra. Cung pang, bánh mật ong. Ngoài giòn, trong mềm với ngọt. Mỗi cái cỡ 3.000 won, nên dĩ nhiên tụi mình hốt nguyên hộp 5 cái để chia nhau ăn. Trên lý thuyết thôi nha. 파, 고구마. 그다음에 걔는 밤, 얘는 유자. 하나씩 더 드셔도 되는? 삼촌. 유자가 많이 시켰어요? 네네네. 큐 이거 먹어. Tiếp theo là Sebyunggang. Ở chỗ này ghê gớm lắm đó. 주차 여기. Hồi triều Joseon, đây là tổng hành dinh hải quân của cả vùng chỉ huy phía Nam. 공짜예요? Cái tên Tông Dinh thật ra là từ cái sở chỉ huy này mà ra. 그렇지. 안 봤는데. 아 그래요? 몰랐어요. 그냥 공영주차 아버지가 찾아왔는데 아 어쩐지 차가 많더라고요 거기. 아 여기 공짜네. 여기 좁아가지고 사줄 데가 없는데. Mà nó không nhỏ đâu nha. 아니더라. Đây là quốc bảo số 440, tòa nhà công bằng gỗ lớn nhất còn sót lại của cả nước. Cái tên đại khái nghĩa là quét sạch mọi kẻ thù dưới gầm trời. Tên ngầu dữ dội cho một tòa nhà ha. 네. 상은 동영이요. Coi nè, đạn pháo thiệt luôn, nằm ngay đó. 티켓 공사 안 해? Còn bên đây, mô hình thuyền rùa nổi tiếng, Jebuken đó. Đây đúng là chỗ đô đốc y lên kế hoạch với chỉ huy mấy trận đánh trong chiến tranh Im Viên. Đứng đây tự nhiên cảm nhận được cái lịch sử luôn. Vé vô có 3.000 won, nói thiệt là quá hời. 왜? 신발 벗어. 근데 왜? 무섭다. 이거 밤에 가면 돼. Tụi mình suýt đi ngang luôn. Vợ mình thấy rồi la lên. Khoan, cái này mình thấy ở Gyeongju rồi mà ta. Đúng là viên ngọc ẩn. Bữa nào tới đây, đừng có bỏ qua phía sau nha. 심. 와 예뻐. 그래? 예쁘게 나왔어. Rồi tụi mình lang thang vô chợ trung tâm Tông Dinh. Tới đây mới đã. Vợ mình muốn xỉu vì kích cỡ mấy con này luôn. Cái không khí trong đây hết nước chấm. 아 여기서 원래 뭐 먹으면 안 된대. 아 그래? 아 근데 빵 좀. 나 이거 할게. Đây là chỗ mình hóng nhất, làng bích họa Đông Pirang. 그게 뭐야? Cái tên nghĩa là vách đá phía đông theo tiếng địa phương. Mà hay ở chỗ này, hồi 2007, người ta tính ủi sập nguyên cái khu này. Mà mấy họa sĩ từ khắp Hàn Quốc kéo tới vẽ bích họa lên mấy bức tường, đúng nghĩa cứu nguyên cái làng. Giờ nó thành cái mê cung hẻm dễ thương. Rồi cứ thế mà leo. Thấy được mấy bến tàu, mấy hòn đảo nhỏ của thủy lộ Halieho, cáp treo trên sườn núi. Tụi mình cứ đi vài bước là dừng lại ngắm hoài. 핸드폰 여긴 또.
없나 보네. Mấy con hẻm đầy quán cà phê nhỏ, tiệm đồ thủ công, mấy phòng tranh nho nhỏ giấu ở từng góc. Rồi vợ mình kiếm được cái tiệm bán đá phong thủy theo tháng sinh, vậy là xong. Hết cứu. Cổ đứng đó cứ lẩm bẩm, đẹp quá trời, chịu hỏng nổi. Mà mình hiểu mà, cả cái chỗ này nó làm mình vậy đó. Nói thiệt, mấy khoảnh khắc vậy mới đúng là lý do tụi mình đi chơi. Hổng lịch trình, hổng gấp gáp, chỉ thông thả lang thang quanh cái sườn đồi đẹp đẹp với biển ngay trước mặt. Mình ở trên đây cả mấy tiếng cũng được. Welcome. Rồi, tới giờ ăn tối. Mà ở Tông Dinh thì ăn tối là phải hải sản nha. Tụi mình kiếm chỗ ngồi ngay gần chợ trung tâm rồi nướng nguyên mâm luôn. Vùng này đúng là thiên đường mấy món này. Hàu, sá sùng, bào ngư, tất tần tật vớt thẳng từ vùng nước sạch của vườn quốc gia. Tự tay nướng đồ ăn tối nó có cái gì đó khác hẳn. 이게 상상하는데 힘들겠어 올라갈 때. Đi. Wow. 조심해. 이 차야? Học chút tiếng địa phương cho vui nha. Đây thật sự là cái lúc mình thấm là tụi mình đang đi nghỉ thiệt rồi. Cứ ngồi đó, đồ ăn trên vỉ, nước uống mát lạnh, bàn chuyện ngày mai. Tại mai là tụi mình chạy đi Busan. Tụi mình cùng ly ăn mừng cái đó. Ngày thứ hai, tụi mình dọn đồ, chào tạm biệt Tông Dinh, rồi lên đường đi Busan. Mà tụi mình không đi đường chán đâu, đi đường ngắm cảnh, cắt ngang luôn đảo Geo. Vợ mình phán liền, đây sẽ là một trong mấy cung đường đẹp nhất. Mấy vụ này cổ thường đúng, nên thôi, để coi. Và đây rồi, cầu lớn Geoga. Cái cầu này dữ dằn luôn. Nó nối đảo Geo qua tới Gadoko ở Busan, dài tổng cộng 8,2 cây số. Nếu không tính cầu Incheon thì đây là cầu vượt biển dài nhất Hàn Quốc luôn. Lái xe qua đây là biển Nam mở ra tứ phía. Hết hồn. 아니 베트남 모자를 썼다고. Rồi nghe nè, có một đoạn nó chui thẳng xuống dưới nước luôn. Có cái hầm chìm, kiểu hầm dưới biển đó, đưa mình xuống sâu tới 48 mét dưới đáy biển. Một trong mấy cái lớn nhất thế giới. Vui nha, chỗ này cũng là chỗ quay Running Man, với người ta tổ chức đua xe đạp ngoài này nữa. Chỗ đạp xe gì mà ghê. Busan, thành phố lớn thứ hai Hàn Quốc, cảng số 1, cỡ 3,3 triệu dân. Năng lượng khác hẳn Tông riêng. Vừa lên con đường ven biển cái là biển mở ra hai bên xe luôn. Vợ mình quay đầu qua trái qua phải cố ngắm cho hết. 이걸 얼마에 사는지 알아? Tụi mình leo lên con đường ven biển Igai, rồi tự nhiên đâu ra, nó kìa. 70만 원. Cầu Wangang với bãi biển Wangali, nguyên cảnh trải ra ngay dưới chân mình. Chắc mình nín thinh được một lúc luôn, mà ai biết mình thì biết, chuyện đó gần như không bao giờ xảy ra. Đúng kiểu cảnh khiến mình câm nín đó. 이 깨는 어떡해? 깨잖아. 쉽게 안 깨져. 여기 다 커버돼 있어. 괜찮아 이거. Ngay đó là cầu Wangang, biểu tượng của Busan. Nó chạy 7,3 cây số băng thẳng qua vịnh. Còn ban đêm nguyên cái cầu sáng lên với màn trình diễn ánh sáng đủ màu điên luôn. Đúng là đường chân trời của Busan. Tụi mình còn hên về thời điểm nữa, nắng đẹp y như ý luôn. 요즘 고프로 이거 망하고 있대잖아. 그러니까 인스타 360 괜찮은데 왜?
Phản ứng của vợ mình nói lên tất cả. Chỉ, trời ơi, đỉnh quá. Vậy thôi. Đó là nguyên cái review luôn. Busan làm tụi mình mê mẩn lại từ đầu. Bầu trời với mặt nước xanh thẳm tới vô lý, cái mùi gió biển mằn mặn, nắng lên, tụi mình cứ đứng cười toe như hai đứa khờ. Đáng từng cây số của chuyến lái xe đó. Mà nói thiệt, mấy cái đó mới là cái đáng nhớ nhất. Mấy khoảnh khắc nhỏ nhỏ xen giữa mấy cảnh đẹp lớn. Đó mới là chuyến đi mà mình nhớ hoài. 거제시. 왼쪽. 오른쪽 됐다, 오른쪽. Cái kết hoàn hảo. Ngồi đó mà tụi mình hơi buồn vì sắp hết chuyến rồi, ước gì đặt thêm một đêm nữa. Tông Diên với Busan, hỏng kế hoạch, hỏng lịch trình, mà chính vì vậy nó mới hoàn hảo. Cảm ơn đã đi cùng tụi mình nha. Hẹn gặp lại ở video sau. Nói thẳng luôn, riêng cái khúc lái xe thôi đã vui hết nữa rồi. Hạ kính xuống, mở nhạc sập sình, vợ mình ngồi chỉnh nhạc rồi chê playlist của mình suốt đường. Mấy cái này không bao giờ lên được clip highlight, mà nói thiệt nha, nó mới đúng là chuyến đi đó. Cái làm mình mê là trên đây yên bình ghê. Đây là quốc bảo đó, mà gần như chỉ có mình tụi mình thôi. Mấy cung điện bự ở Seoul thì đừng hòng được vậy. Tông Diên cứ như một bí mật nhỏ mà chẳng ai kể cho mình nghe. Giờ vợ mình bật chế độ hướng dẫn viên, đọc to từng cái bảng thông tin cho mình nghe. 바다구슬 좀 보였으면 좋을 거고. Học lịch sử xong, cái não chính thức đầy ứ rồi. 속도가 부산. Mà bạn biết vậy là sao rồi đó, tới giờ đi ăn nữa. Đó là cái nhịp của cả chuyến này luôn. Thấy gì hay ho cái là đi săn đồ ăn liền. Khỏi bàn. Quy trình hoàn hảo. 세계 최대 수 밑으로 깔았대 수심. 좀 길고 아직도야. 진짜 근데 돈이 없어. 괜찮아? Trên đây góc nào cũng đẹp như tranh. Tụi mình đúng kiểu khách du lịch cứ 10 giây dừng một lần. Mà biết gì không, chẳng hối hận chút nào. Cảnh đẹp vậy thì phải chụp chớ. Mà chụp hết luôn á. Mà nói tới hải sản tươi vừa lên thuyền chút nha. Con hàu này sáng nay còn ở dưới biển nè. Ở nhà thì đừng hòng có. Tụi mình cứ nhìn nhau kiểu mình hên dữ vậy hả? 잘 왔네. 바다도 보고. Mà cảm nhận được cái thành phố trước khi thấy nó luôn. Đường rộng ra, nhà cao vọng lên, rồi đùng, tới Busan rồi. Sau 2 ngày Tông Diên yên ả chậm rãi, cái này như một bộ phim khác hẳn luôn. Nên tụi mình kiếm chỗ ngồi xuống ngắm một hồi.
hổng điện thoại, hổng gấp gáp, hổng phải đi đâu. Chỉ có cây cầu, bãi biển, với hai đứa tụi mình. Đây mới đúng là lý do mình chịu khó lái xa.